Hôm trước là đi đến cấu trúc này, xác nhận là đâu là đỉnh đâu là đáy này, rồi là ờ, chưa có chóc đúng không? Mới chỉ có Dạ, là ở mức cao thấp mạnh hay yếu thôi. Rồi thì hôm nay nói thêm nói tiếp về cái ờ, cấu trúc đã được xác nhận hay chưa? Ý là một số cái dấu hiệu của cái sự đảo ngược xu hướng ấy. Thì thị trường thì tất nhiên là nó sẽ cần thay đổi. Cần thay đổi nhưng mà nó sẽ thay đổi từ khung thấp đến khung cao, có nghĩa là nếu mà mình thấy M1 nó thay đổi thì M5 nó mới thay đổi được, hoặc là đến H1 đấy, nó cứ thay đổi từng tăng phase một, đâm ra là mình mới có một cái là xe khung nhỏ đấy, ý là mình đợi cấu trúc khung nhỏ để nó đảo thì mình bắt xuống hoặc là bắt lên đấy. dạ, Đấy thì nó cần phải đổi ở khung bé thì nó mới đổi được ở khung cao hơn. Thì cái này thì mình chỉ cần quan tâm đến cái việc là xem cấu trúc ở khung bé nó đảo. Ví dụ như mình đang có một cái nhịp như này, cấu trúc giảm như này, lao 2 rồi là lao như này. Thế thì đây là cấu trúc chính đi, ví dụ đây là H1 đi, thì cái nhịp nhỏ hơn ví dụ như đây là M15. Đấy, M15 nó như thế này rồi nó bật lên. Đấy thì mình cần phải có cái sự thay đổi cấu trúc ở khung bé. Mình cần cái sự thay đổi cấu trúc ở khung bé, được chưa? Đấy thì khung lớn nó mới thay đổi được, thì lúc này mới sang đây thì mới đang là lao 2 này, thì sang đây mới là 2 được, chứ không phải là những cái trong này là 2 đâu nhá. dạ, Đấy thì khung lớn đổi thì bắt buộc khung bé nó phải đổi trước. Đó. Thì một số cái dấu hiệu, thì cái dấu hiệu đầu tiên mà mình vẫn hay gặp ấy, hoặc là ai mà xem những cái video của anh từ đầu ấy thì hồi xưa có hay nhắc đến cái từ đó là SMS. SMS thì nó là viết tắt của cái từ sit in market structure. Thì khi mà thị trường nó đang trong một cái xu hướng tăng và giá nó không thể phá vỡ được đỉnh cuối cùng, ví dụ như đang trong một xu hướng tăng, ok, thì giá nó giảm xuống này, nhưng mà nó không thể phá vỡ được cái đỉnh cuối cùng này, không thể, chỉ nên nâng chừng thôi rồi là phá vỡ cấu trúc ở đây, được chưa? Đấy dạ, thì nó được quay hình thành một cái MS, ý là hai cái đỉnh này, hai cái đỉnh thấp dần xuống này, thì nó được quay là một cái MS. Đấy, và khi đấy thì mình sẽ bắt lại tại cái vùng này để sell xuống, để đang chen tăng sang chen giảm. Đấy thì đây là cái MS. Cái việc tăng thì nó ngược lại thôi, ý là nó đang giảm xuống này và nó không phá vỡ được đỉnh, ờ, nó không phá sâu hơn, nó không phá được cái đáy của nó, và nó lại hình thành ra một đáy cao hơn, rồi cái đáy mới đấy phá vỡ cấu trúc của cái đỉnh nhỏ này, thì đây cũng được coi là một cái SMS. Đó, và khi có SMS rồi thì mình sẽ bắt sell tại cái vùng cung hoặc cầu đấy, được chưa? Đấy thì đây là một cái dấu hiệu của cái việc là cấu trúc nó đang có sự thay đổi, cũng giống như chóc ấy. Đấy, chóc thì bình thường là mình sẽ đợi cái này, đúng không? có cái đó, Là cái chóc đúng không? dạ, Đấy thì khi mà nó không tạo ra đỉnh cao hơn thì mình sẽ lấy cái chóc nhỏ này, chóc nhỏ, nghĩa là mình cũng vẫn thể gọi là nó là chóc được, hoặc là nếu mà không gọi chóc thì ok, mình sẽ đánh dấu cái này là SMS chứ không đánh dấu là chóc nữa, để cho nó đỡ gây cái sự hiểu nhầm. Vì là rất là nhiều người là gì, ok, cứ lấy cái này là chóc, đâm ra là có ok, ông A thì ông ấy học ở bên này thì bảo là ok chóc đáy cuối cùng đúng không, xong rồi sang ông B thì ông B đấy, ông ấy cũng đọc một cái cuốn nào đấy, xong rồi ông ấy cũng đi chia sẻ, ông ấy cũng gọi đây là chóc, thì nó đã bị mâu thuẫn với nhau. Thì cái câu chuyện là gì, ok, mình cần phải nhất quán cho một cái lý do, ý là một cái chỉ nhất quán một thứ thôi thì nó sẽ đỡ bị loạn. dạ, Rồi ok, rồi đấy thì đây là cái đơn giản nhất của một cái EMS. Rồi thì một số dấu hiệu khác, có nghĩa là cái này nó không quá là phức tạp đâu, mình chỉ cần nhớ là gì, mình đợi, ví dụ như đang từ tăng sang giảm nhá, tăng sang, ô cái dây của mình hôm nay nó ngắn. Ok. Tăng sang giảm thì mình cần ở đây là cái gì, mình cần là gì, đợi đáy của đỉnh thấp hơn
bị phá vỡ. Đợi đáy của đỉnh thấp hơn bị phá vỡ. Đấy, ok, thì nó sẽ như thế nào? Đơn giản nhất là cái việc ok đang tăng này, ok bây giờ là nó tạo ra một cái đỉnh thấp hơn và sau đó sập đúng không? Thì đây chính là cái đỉnh thấp hơn của mình này, cái đáy thấp hơn mà tạo ra đỉnh thấp hơn này đúng không? Thì đây sẽ là cái SMF, đúng chưa? Đúng cái này chưa? Đấy, rồi trường hợp thứ hai nữa là gì? Nó đang tăng lên, nó cũng đang tăng lên nhưng mà nó phi xuống luôn, phi xuống luôn. Ok, thì nhiều người sẽ gọi đây là chóc đúng không? Đúng Dạ. rồi, rõ ràng đây là chóc rồi đúng không? Nhưng mà mình vẫn chưa chắc chắn, ý là mình vẫn đang sợ ấy, thì sao? Đợi đáy của đỉnh thấp hơn, ý là đợi cái đáy mà gây ra tạo ra đỉnh thấp hơn ấy, bị phá vỡ. Ví dụ như đây, đến đây nó mới phá vỡ cái đáy thấp hơn cơ. Đấy, thì bây giờ là gì? Ok, sell ở đây nó sẽ an toàn hơn, được chưa? Đó, có nghĩa là gì? Tất cả mọi trường hợp mình đều đợi đáy của cái đỉnh thấp hơn bị phá vỡ. Đỉnh này có thấp hơn không? Không hề. Đến cái đỉnh thứ hai này nó mới thấp hơn cơ, thì mình đợi cái đáy của cái đỉnh đấy bị phá vỡ. Đó. Rồi, những cái trường hợp ví dụ như hai đỉnh thì sao? Hai đỉnh, ok nó lên đây nó tạo ra cho mình là hai cái đỉnh đi chẳng hạn, rồi sau đó là sập xuống. Thì ok, nhiều người cũng nghĩ đây là gì, ok nó phá rồi đúng không, sell đi. Thì sell ở đây thì sao? Sell ở đây thì nó là cháp rồi, vì là gì, tất cả những cái vùng POI mà ở vùng DQ thì sẽ thường nó sẽ là cháp, và mình sẽ không nên sử dụng nó để giao dịch, được chưa? Mà mình phải đợi là gì, cái đỉnh thấp hơn, vì ở đây chưa có đỉnh thấp hơn, mình phải đợi xem nó có tạo ra đỉnh thấp hơn hay không, và cái đỉnh đấy nó có phá vỡ cấu trúc hay không. Nếu mà phá vỡ thì ok, sell tại đây nó sẽ an toàn hơn này. Đồng ý không? Dạ. Dạ. Rồi tiếp tục là gì, ba đỉnh cũng tương tự, ba đỉnh cũng tương tự. Rồi là có thể mọi người sẽ nhìn thấy là bắt gặp một cái vai đầu vai đi, có thể là một cái vai đầu vai, vai đầu vai, ok đấy, một cái vai đầu vai. Thì nhiều người sao ok đánh theo vai đầu vai thì họ sẽ gì, ở cái đường neckline này nó xuyên qua là bắt đầu là FOMO theo đúng không? Dạ đúng rồi. FOMO theo, nhưng mà mình không, mình đợi nó vòng đến đây mình sell cơ. Đó, đợi ở đây. Còn nếu mà an toàn hơn nhá, an toàn hơn nhá, thì ờm, mình sẽ đợi cái đáy mới này bị phá. Đấy, an toàn nhất thì mình sẽ đợi cái đáy mới này bị phá, vì đây là nó vẫn đang nằm trên một cái đường hỗ trợ. Đó, nó vẫn nằm trên một cái đường hỗ trợ hay là một cái flip ấy. Nếu mà mình mà bắt thì ok có thể là vẫn được thôi, nhưng mà để mà chắc hơn nhá, chắc hơn nhá thì ok, đợi nó tạo ra một cái đỉnh thấp hơn nữa, rồi bắt đầu cái đỉnh đấy nó có phá vỡ cấu trúc không, có thì bắt đầu là mình sẽ múc. Được chưa? Đồng ý không? Dạ. Đấy, thì cái trường hợp như thế này thì mình đợi có thể là nó sẽ mid kèo, mid nó sẽ cao hơn. Còn không thì ok, cứ đợi cái đường neckline này nó phá rồi nó quay về vùng cung này thì mình sell cơ, chứ mình đừng có FOMO theo. Như Projection là họ sẽ bảo là ok khi đường neckline là bị phá là anh em sẽ FOMO theo, chứ không có chuyện là đợi nó vòng về là bắt lại đâu. Đó, thì đây là một số ví dụ về đang tăng sang giảm. Thì từ giảm sang tăng thì ngược lại thôi, từ giảm sang tăng thì ngược lại thôi, chứ không có cái gì cả, nó cũng chỉ như vậy thôi. Ok, người Bao cho em hỏi, ơi. cái đây là mình cái đáy á, nó chạm BOI chỗ nào với mình, với làm cái đây với chuyển trạng thái đúng không anh, hay là nó không chạm, ví dụ nó không chạm gì nó tạo ra FMS á, hay là TQ á, thì mình có nên đánh không anh? Cái chạm hay không chạm thì nó liên quan đến cung cầu, cái đấy thì sẽ có giải thích sau chứ không phải À. là giải thích bây Dạ. giờ. Dạ. Bây giờ chỉ một số cái hình thái để nhận biết là dấu hiệu nó có sự thay đổi cấu trúc thôi. Dạ. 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 Ok, cái gì nó cũng liên quan hết với nhau mà, nên là không không phải đắn đo về cái chuyện là nó như thế nào đâu. Dạ. Anh biết cái gì là anh share hết, chả giữ cái gì đâu mà. Ok, Dạ thì cũng hơi thắc mắc. rồi tiếp theo là cái gì ta, à, cái
trong cấu trúc thì mình cũng quan tâm đến cái là premium discount đúng không? Cái premium discount thì cái này nó nói thuật ngữ thì ok, nó có thể là nó như nào nhỉ? Nó hoa mỹ, nó khó hiểu ấy chẳng hạn. Premium đấy thì như cái tên của nó ấy, thì premium với cả discount thì nó đại diện cho cái việc là ok, giá cao và giá thấp hoặc là giảm giá đấy, một cái là giá đắt, một cái là giá giảm đấy, kiểu đấy. Đấy thì ví dụ như đi uống bia ấy thì có Tiger Platinum chẳng hạn, hoặc là đi chơi tính bill ra thì người ta có discount 50% hoặc là discount 30%, thế đâu. Đấy thì nghĩa của nó là cũng như vậy. Thì khi mà mình muốn mua hoặc là muốn bán một cái gì đấy ấy, thì mình sẽ tìm, ví dụ mình muốn mua đi thì bao giờ mình cũng đi tìm những cái mức giá thấp nhất hoặc là được giảm giá sâu nhất để mình mua, đúng không? Dạ. Đấy. Thì cái này nó là ý nghĩa của nó là như thế trong cái thị trường tài chính của mình. Đấy thì bao giờ bao giờ nhà cái cũng muốn là mua thấp và bán cao, kể cả bản thân mình cũng thế thôi, bao giờ cũng muốn mua thấp và giá cao và bán cao. Như kiểu là mua mấy cái hàng order Trung Quốc ấy, đấy mua giá nhập với cái quần bò ấy, cái quần bò có 30 thôi nhưng mà về bán 200 300 bình thường. Đấy, thì bao giờ mình cũng muốn đi tìm cái supply mà có cái giá thấp nhất cho mình. Đấy, bao giờ cũng muốn là như thế. Thì trong cái này ví dụ như ok đang một cái chân tăng đi, nó muốn tăng giá đi, thì bao giờ là nó cũng muốn là gì, ok, mà mua thấp hơn để đẩy giá cao hơn, mua thấp để đẩy giá cao, và nó muốn bán thì nó phải bán ở trên cao xuống. Đấy thì nó mới có lời được, chứ không ai lại đi mua cao nhưng mà bán thấp cả. Đấy. Ví dụ như ok, đi nhập mua rau 5.000 nhưng mà bán là 6.000 thì không đổ công, có khi là lỗ. Nhưng mà người ta tìm được chỗ rẻ mua rau 3.000 nhưng mà người ta mới bán được 7.000 cơ, người ta đã lãi 120% rồi, kiểu là như thế. Đấy thì uh, xem nào. Ờm, Khi mà mình có một cái TR thì chắc chắn mình sẽ có một vùng premium discount. Thì cái này ấy, nó chỉ đơn thuần là gì, ờ, mình đầu tiên là mình sẽ xác định TR, sau đó là chia cái TR ấy ra làm hai, thì mình sẽ có được là cái premium discount của mình nó ở đâu. Ví dụ như ở đây ok, mình có một cái pháo ưu trúc thì mình sẽ có một cái TR, mình sẽ có một cái TR như này. Ok, đấy thì phía ví dụ trong một chân giảm nhá, thì cái ở trên 50, những cái khu vực ở trên 50 thì nó đại diện cho premium, còn dưới 50 thì sao, đại diện cho discount, ý là cho giá rẻ và cho giá lắp đấy, một bên trên thì giá cao mà bên dưới thì giá thấp, được chưa? Ok, thì nó muốn bán thì bao giờ nó cũng muốn bán ở trên cao này, và muốn mua thì bao giờ cũng mua ở dưới thấp này, được chưa? Thì đây đang là một cái chân giảm, ví dụ thôi nha. Ok, đây đang là một cái chân giảm như thế này ở pha cấu trúc. Đấy thì ok, muốn bán đúng không, nó sẽ tìm quanh cái khu premium này là xem có cái vùng nào bán được hay không. Nó có vùng nào là bán được hay không để nó bán giá cao mà, thì nó sẽ đi tìm kiếm tất cả những cái vùng xung quanh cái khu premium này để bán xuống. Và nó muốn mua lên thì sao, thì nó tìm xung quanh cái khu discount này, xem có cái vùng nào để mà thuận lợi cho cái việc là nó mua giá thấp hay không. Đấy. Ok, đấy thì trên này premium này thì mình sẽ đi xác định là những cái vùng mà có thể bán được, ví dụ như đây ok, một vùng rồi. Cao hơn thì sao, hai vùng. Đấy, rồi sao nữa, trên cái vùng cung trên này ok, ba vùng, được chưa? Đấy thì đây là những cái vùng mà nó có thể là nó sẽ bán, có thể nó sẽ bán. Đấy, như ví dụ như phát đầu tiên nó bán ở đây nhưng mà giá nó chưa đủ tốt, được chưa? Giá nó chưa đủ tốt thì ok, nó buông hàng ra, nó chỉ xuống một tí thôi, nó buông hàng ra để nó giá nó tự đẩy lên đến cái
phạm vi cao này nó mới vả xuống cơ. Đấy thì đây là chứng tỏ là gì, nó đã tiếp cận đến cái khu giá cao tiềm năng của nó rồi, và ok bây giờ tao sẽ giảm xuống. Tương tự như mua cũng thế, có rất là nhiều vùng ở mua, tất cả những cái khu vực dưới 50 này nó là cái vùng mua đúng không. Thì đầu tiên mình có cái vùng nào, ok đây, ví dụ như đây là một vùng đi, rồi mua ở đâu nữa, mua ở đây. Đấy là mình sẽ đi tìm những cái vùng mà nó có imbalance ấy, nó để lại imbalance chẳng hạn, được chưa. Đó, rồi sao nữa, đây vẫn còn imbalance này chưa lấp hết này. Đấy thì đây là những cái vị trí mua tiềm năng của nó. Vì sao? Đây là những cái khu vực giá thấp rồi. Đấy, như ban đầu nó mới chỉ là vừa chớm cái khu 50 xuống một tí thôi, thì có thể là ok lực nó chưa đủ nhiều, hoặc là thanh khoản nó chưa đủ nhiều, thì nó sẽ sập xuống để nó tiếp cận đến cái vùng cuối cùng của mình, rồi nó mới bật lên. Đấy, bật lên thì bật lên khá là cao, nhưng mà thời gian đi cũng khá là xa, đúng không, vì nó cứ sideways mãi đến khoảng 129 ngày nó mới bắt đầu nó break ra ngoài cơ. Đấy thì đấy là cái câu chuyện về premium và discount, được chưa. Đấy thì Dạ. mình có thể là sử dụng cái kênh song song này, nó có thể là trong một cái kênh song song bằng nhau này, có thể là đi trong một cái kênh như này hoặc là kênh như này, chứ không nhất thiết là nó phải bắt buộc là một cái kênh như này đâu nhá. Dạ, em hiểu. Đấy, còn tất nhiên là mình đo TR thì mình cứ kéo từ trên đỉnh xuống với một cái chân giảm, và kéo từ đáy lên với một cái chân tăng. Nếu mà ai nhìn quen rồi thì có thể là sử dụng cái chia 50-50 này để mà dùng thôi. Còn nếu mà ai mà muốn kỹ hơn ấy, kỹ hơn thì mọi người có thể là sử dụng Fibo. Fibo Fibo thì mọi người dùng Fibo thái lui nha. Ok, cũng kéo từ trên đỉnh xuống dưới đáy, thì mình sẽ có một số những cái mức cài đặt. Đó là gì, đây thì tất nhiên là sẽ có rất là nhiều người chia sẻ cái cách sử dụng như này. Có người gọi đây là OTE, Optimal Trade Entry ấy, hoặc là Premium Discount đều được, nó đều mang một ý nghĩa hết. Đó là mình sẽ sử dụng những cái mốc ví dụ như 0.618, 0.5 0.5 này nó ở giữa rồi, đây là 50-50 rồi. Rồi là 0.786, ý là 0.9 ấy, làm tròn lên 0.9 chẳng hạn, hoặc là 0.71 thì làm tròn lên 0.72 đều được. Ý là nó có rất là nhiều thứ, hoặc là rất là nhiều nguồn đề cập đến cái việc là sử dụng những cái mốc Fibo như thế nào, được chưa. Đấy thì sẽ sử dụng như này, thì mọi người có thể thêm là gì, có thể là âm 0,27, hoặc là âm chấm 418. Ý là những cái mức TB có thể mong mong đợi đấy. Ý là có thể là cái mức âm 0,27 này sẽ là cái mức TB của mình. Đấy, chẳng hạn thế. Ok, thế thì ở đây mình thấy là gì, mức 0,5, đây mình đã chia ra nhé. Đấy thì tất cả những cái khu ở trên này này, vùng premium là đại diện cho việc bán, và vùng discount là đại diện cho mua. Ok chưa. Dạ. Ok, đấy thì mình sẽ sử dụng Fibo. Ví dụ mình sẽ set những cái mốc ví dụ như 05618 này, nó có cái vùng bay nào không, nó có cái bay nào không, nó có cái POI nào không. Rồi là 0.72 này, nó có cái bay nào không, cái POI nào không. Rồi là gì, 0.79 nó có cái POI nào không. Đấy thì đây là mình xác định nhỏ hơn. Bình thường là một cái bay to màu hồng như này, khi mình dùng Fibo lại ấy, thì mình để còn lại là gì, có thể bóp lại là từ 0.618 đến 1 chẳng hạn, được chưa. Đấy, hoặc là 0.78 đến 0.79 chẳng hạn, 0.68 618 đến 0.79 chẳng hạn. Đấy thì Fibo mình áp dụng để tìm những cái khu vực POI thôi, chứ không phải là dùng những cái số Fibo này để mà đánh đâu nhá. Ý là loanh quanh những cái vùng này, thì ví dụ như một vùng nó có thể biên của nó như này. Đấy, chứ không nhất thiết là cứ phải bằng chặn những cái mốc số như này đâu nhá. Dạ. Ý là loanh quanh xung quanh. Đấy, nếu mà nó càng sát những cái mốc này thì càng tốt. Đó, ok. Đấy thì đây là cách sử dụng của cái premium discount, được chưa. Đấy. Rồi ví dụ như ở đây mà mình muốn mua lên, thì ok mình sẽ có một cái mốc khác, có thể là sử dụng là gì, ở mốc 1.27. Có thể sử dụng cái mốc 1.27 này để làm gì, để kiểu mình xác định Fibo mở rộng ấy,
thì cái mốc mở rộng này là chính là cái mốc TB mình mong muốn, được chưa? Đấy, mốc TB mình mong muốn. Ý là cái này chỉ để mọi người tham khảo thôi, chưa, chứ không phải là ok cứ phát nào mình cũng áp dụng như vậy. Đấy thì ok, giá nó tiếp cận những cái vùng bay dưới này, nó bay lên và nó đã chạm tới cái vùng 1.27 của mình, được chưa? Thì nó sẽ chênh lên cho mình khoảng rất là nhiều, rất là nhiều giá, hoặc là rất là nhiều R. Bình thường thì mình có là ví dụ như thế này, nếu mà ở đỉnh cũ đúng không, mình có là 3,5 3,4 R, nhưng mà lên đến cái TB mong muốn của mình thì nó đã tăng đến 7 R rồi, gần như gấp đôi rồi. Ở đâu không làm gì được gấp đôi đúng không, 5, gấp thêm 1,5 nữa chẳng hạn thế. Thế thì đây là một cái mẹo để mọi người sử dụng cái premium discount thôi, được chưa? Cái này ok không? Dạ dạ. Rồi, thế thì cứ khi mà giá nó cho mình một cái BOS thì mình sẽ có một cái TR, và khi có TR rồi thì mình sẽ xác định được là premium và discount. Đấy, và khi có premium discount rồi thì cái việc lựa chọn cái POI của mình nó sẽ tốt hơn. Ví dụ như ở đây ok, tất cả những cái vùng premium mà đại diện nó bán đúng không, thì nếu mà mình thấy một cái vùng bay ở khu vực 50 hoặc là dưới 50 như này, ví dụ như này, thì sao, mình sẽ không nên sell, không nên sell. Vì là gì? Sell nó sẽ đã rủi ro hơn rất là nhiều. Tất nhiên là mọi người backtest có thể là ok, có nhiều trường hợp nó phản ứng, nhưng mà tốt nhất là gì, mình không nên đánh tại những cái khu vực nó xấu, nó bất lợi cho mình, được chưa? Nên là cái tốt nhất là ok, cứ đợi chờ là hạnh phúc của Akito fan đúng không? Đấy, thì cứ đợi chờ cho nó an toàn. Chơi là chơi cả đời, chơi không có bao giờ nó sập đâu mà sợ. Hôm nay không đánh được thì mai đánh, hoặc là lệnh này thua thì lệnh sau đánh lại, chứ đừng cay cú ôn in gỡ làm cái gì cả, được chưa? Dạ Ok, dạ. đấy. Rồi thì cái premium discount này thì để ấy đi, dạo này bận quá không có thời gian làm video, muốn làm một cái chuỗi hoàn chỉnh mà không làm được, không có thời gian để làm. Đấy. Ok, đấy thì về cấu trúc thì mình sẽ có là những cái thứ như vậy. Đấy là từ buổi trước với cả cái hôm nay, nó là về cấu trúc. Rồi những cái lia ria để mình có thể là đi tiếp được, nó là gì? Đó có thể là order flow, đó có thể là imbalance. Thì ok, mình sẽ đi về imbalance trước đi. Imbalance, imbalance, imbalance hay là IMB ấy, Em hay lên. viết là IMB ấy, thì thực ra là cái imbalance này nó có rất nhiều tên gọi, rất là nhiều tên tên gọi, hoặc là mọi người đi tìm những cái suộc về SMC ấy, có thể người ta sẽ gọi đây là imbalance, có thể gọi là FVG, có thể gọi là EFC. Nó rất là nhiều thứ, được chưa? Thì mình cứ quen mồm mình gọi là imbalance đi. Đâu rồi, nó phi một mạch. SL nhiều sao dạo này group mình than SL nhiều thế nhỉ? Ok, Như chị. imbalance. SL nhiều mà mình cũng SL biết mà. Cứ học theo em thôi. À, Và cứ học theo em thôi. để yên thì anh em nó không nói đâu, chú cứ nói nhiều là bắt đi ngủ suốt ngày đấy. Trêu trêu mọi người cho nó vui. Người ai nghe lợn buồn. Ok rồi, con EG lúc nãy cũng dập dìu cũng âm, giờ lại bay lên rồi này, mất dậy. Ờ, ok, sáng vàng được mấy giá xong là còn mỗi con EG, còn hôm qua thì bị SL con ấy đau quá. SL mất 4 giá, con GU cái eo cái cắn SL luôn. Ui, GA cũng mất, GA cũng mất 4 giá. Ok rồi, imbalance. Imbalance thì nó thể hiện cho cái sự là ok, thể hiện sự thao túng, thao túng giá. Thì hầu như là tất cả các thị trường đều bị thao túng hết, kể cả
coin rồi FX rồi bất động sản rồi cái bà bán rau ngoài chợ cũng người ta cũng thao túng giá mình. Đấy, đi bán thịt, đi mua thịt cũng thế. Đấy, thấy mình hiền lành đẹp dai thế là lừa mình thêm 5-10 nghìn nữa, thế là thao túng đấy. Đấy, ok, thể hiện sự thao túng giá. Thì cái thao túng giá này nó được thể hiện khi mà thị trường nó biến động quá nhanh. Khi mà thị trường nó biến động quá nhanh, ví dụ như tin ra chẳng hạn, là nếu mà ai đánh theo tin thì sẽ bảo là ok, tin ra thì nó xảy ra thao túng giá. Nhưng mà vấn đề là tin ra nhưng mà không có ai chây, không có ai đặt lệnh, thì tin nó làm cái gì, nó chả giải quyết cái gì cả. Nên là mình phải nói một khía cạnh khác, đó là nó là một cái sự biến động nhanh chóng khi bên cung hoặc bên cầu nó giành quyền kiểm soát, thì nó sẽ đúng hơn là việc nói là ok do tin mà nó như thế, đúng không? Đấy, thì với một bên, khi hai bên cung cầu nó tranh giành nhau thì nó sẽ để lại một khu vực, mà khi mà một thằng nó đã chiếm được quyền rồi thì nó sẽ thường để lại cái sự kém hiệu quả, hoặc là nó để lại imbalance. Đó là nó thể hiện bằng những cái cây RC ấy, những cái cây nến to, những cái cây nến đây này, những cái cây nến to như này. Đấy, thì đây là những cái cây nến mà nó thể hiện được cái sự thao túng. Đó, thì imbalance mình sẽ xác định bằng cái cách là gì? Ok, từ cái cây nến đầu tiên đến cái cây nến thứ ba, nếu mà giữa hai cái cây nến đấy, ở giữa ba cây nến đấy, từ giá đóng cửa từ cái dâu nến của cây thứ nhất đến đến cái dâu nến thấp nhất ở cây thứ ba ấy, nếu mà nó có khoảng trống ấy, thì đây chính là imbalance. Đây chính là imbalance. Đấy, tương tự như những cái vùng tiếp theo như vậy, được chưa? Đấy, thì đây sẽ là imbalance. Ban đầu ấy, cái cây ví dụ cái cây trắng này chưa có, đúng không? Đấy. Ok, đây cây trắng này chưa có thì imbalance nó sẽ đến đây, nó sẽ đến cái dâu đấy, đúng không? Rồi cây tiếp theo nó quét xuống, đúng không? Thì chứng tỏ là gì? Nó đang về điều chỉnh rồi, ý là nó quay về nó lấp cái imbalance này. Quay về lấp thì bây giờ cái khu vực của mình nó chỉ còn lại như vậy thôi. Ý là nó cứ quét xuống đến đâu thì mình phải bóp cái imbalance lại đến đấy, chứ không phải là cứ để một cái imbalance từ đầu đến cuối như thế này được chưa? Thì đấy, imbalance nó thể hiện là gì? Ở cái khoảng chống giá hoặc là cái nhịp thao túng. Có nghĩa là trong thị trường cái thời gian này nó chỉ có thằng buy ở đây thôi, nó chỉ có thằng buy thôi, chứ không có thằng nào sell ở đây cả, chứ không có người sell. Ý là buy nó quá là nhiều và không có người sell. Còn những cái đoạn mà nó không có imbalance như này không có imbalance này, thì mình gọi đây là một cái hành động hiệu quả, là cả người bán và cả người mua đều có mặt ở đây. Thì thị trường nó sẽ đi và nó không để lại imbalance. Cút. Ok, đấy, còn ở đây là gì? Chỉ có thằng buy ở đây thôi. Đấy, còn không có thằng sell ở đây. Đấy. Rồi thì mình sẽ sử dụng cái imbalance này để mà đi tìm kiếm những cái POI, chứ không dùng imbalance để mà giao dịch nhá. Được chưa? Đấy. Thì cái imbalance nó giúp mình tìm được những cái POI mạnh, và nói chung là nó giúp cho mình tìm cung cầu, tìm OB mà nó tốt, nó đem lại cái khả năng sử dụng cao. Đấy. Thì một cái imbalance một cái imbalance tất nhiên là ý nghĩa của nó là gì? Để lại khoảng trống và thị trường họ sẽ quay về nó lấp. Nhưng mà vấn đề ấy là nó không nhất thiết phải lấp ngay cái lúc đấy, không nhất thiết là nó phải lấp ngay cái lúc đấy, mà sao nó có thể là gì? Lấp tương lai đi, tương lai mãi về sau nó mới lấp cơ, chứ không nhất thiết là nó phải quay về lấp ngay. Ví dụ ở đây nó để lại rất là nhiều đây. Đấy thì thị trường nó vẫn cứ tăng tiếp lên mà nó không quay về lấp, nó chưa quay về lấp ngay đâu. Mà nó cần thời gian. Thì cái việc lấp ngay hay không ấy là nó liên quan đến cái việc là ở cá nó muốn chốt lệnh hay chưa, nó muốn chốt lời hay chưa, được chưa? Đấy, ví dụ đây nó để lại rất là nhiều đây. Đấy, để lại rất là nhiều, đúng không? Đó, để lại rất là nhiều, nhưng mà sao nó không hề lấp ngay cái lúc này đâu, mà sao nó tăng tiếp lên, có nghĩa là nó muốn có lãi nhiều hơn.
thì nó vẫn cứ đẩy lên và nó không quay về lấp ngay đâu, được chưa? Đấy, và cuối cùng là gì? Mình thấy đấy, cả cái đỉnh này thể hiện cho mấy cây, mà một cây RC sập mạnh rồi cây tiếp theo cũng sập mạnh, cuối cùng là sell ở đây thì sao? Hôm trước là mình cũng sell ở đây, cuối cùng là chết. Đấy, vấn đề là như thế. Với là nó vẫn muốn ăn tiếp, nó vẫn muốn đẩy tiếp lên thì nó sẽ không quay về lấp ngay của mình đâu. Còn những cái đoạn yếu ấy, những cái đoạn yếu thì ok, nó lấp ngay tức thì luôn, ý là nó để lại. Ví dụ như một thằng ví dụ như Elon Musk đi, mà nó vào nó chay chẳng hạn thì rất là nhiều tiền đúng không, thì bắt đầu để lại một cái vùng imbalance này, này rất là to đúng không? Đấy, hoặc là ông khác đi, ví dụ như đoạn này là yêu là Elon Musk đi, rất là nhiều tiền. Nhưng mà ở đây đấy, thì ví dụ như ông Dom ông ấy vào lệnh khoảng 1.000 nốt 2.000 nốt đi, hoặc là 10.000 nốt đi chẳng hạn, thì tiền chỉ có một cái mức độ ít như thế thôi, thì nó chỉ để bay lên một đoạn xong rồi nó quay về nó lấp ngay. Đấy, lấp được một tí rồi xong là phát sau là lấp hết luôn, có nghĩa là không còn hàng để lên nữa, hoặc là không có lực để đấu với những cái người sell ở đây nữa, nên là nó rất lấp hết. Đấy, còn đây là đi lực quá mạnh nên là nó cứ lên thôi chứ nó không không đâm xuống, không quay về lấp. Ok không? Đấy thì đấy chính là imbalance. Ok, 5 giá rồi kìa. Ok, đấy thì đấy là imbalance. Rồi nhớ nhá, imbalance là không để giao dịch đâu nhá, mặc dù mình biết là nó sẽ về, nó lấp đấy, nhưng mà tốt nhất là đừng nên đánh. Đấy, ví dụ ok, có nhiều ông thì ông ấy sẽ bảo là gì, ok, vì biết được nó sẽ lấp imbalance nên là ok, ví dụ như ở đây bắt cái lệnh, đặt lệnh ở 50% imbalance này, TP đỉnh cũ, ok chưa? Ok, lệnh này ăn nhưng mà không lên, mình chỉ quan tâm là mình tìm POI thôi, chứ mình không lên là dùng imbalance để mình đánh, được chưa? Ví dụ như đây ok, nó tăng mạnh để lại imbalance rồi, nó có indu chẳng hạn, ok, thì đây chính là cái POI của mình. Đấy thì mình bắt tại cái POI chứ mình không bắt tại cái imbalance đấy, hiểu ý không? Rồi tiếp theo nữa là với một cái POI mà nó có imbalance ở trên thì đặt SL như thế nào cho nó đúng. Ví dụ có nhiều trường hợp ví dụ một cái POI mà nó không có cái gì nhỉ, à, nó không có quét đi quy đường trước ấy, một cái POI mà nó không có quét đi quy đường trước nhưng mà nó lại để lại imbalance, nó còn imbalance, ví dụ như đây, ví dụ nhá, đây là đang ví dụ nhá, ví dụ như một cái vùng như này, đúng không? Đấy thì trước đó nó còn imbalance này, thì mình không nên đặt SL như vậy, không nên đặt SL như này, bình thường mình sẽ đặt SL như này đúng không? Đấy, qua POI đúng không? Nhưng mà mình để ý là trước cái POI này nó còn imbalance thì ít nhất phải đặt đến hết cái imbalance đấy. Ít nhất phải đặt, vì là gì, mình có thể là giá nó sẽ đến và nó sẽ lấp cái imbalance đấy, nên là mình phải đặt ra ngoài cái imbalance đấy thì nó sẽ ok hơn. Đấy thì đây là một cái ví dụ thôi. Đấy, lên lên nào. Đây, yeah. 28 giờ 28 pip, ok rồi. Đấy thì đấy là imbalance. Rồi thì xem nào, order flow thì sang đến cái phần cung cầu sẽ nói. Cái đấy liên quan đến cung cầu nhiều hơn. Gì ta, EFC. EFC thì có người thì bảo nó giống imbalance, nhưng mà thực ra nó không phải đâu, EFC chỉ xem nào, mình sẽ gọi nó là một cái hành động EFC, mình sẽ gọi đây là một cái hành động quét thanh khoản. Thường ấy nó sẽ gọi là nến EFC,
Nhưng mà bây giờ thì mình cứ gọi EFC cho nó quen đi đã. Thực ra là không phải ghi tên trạch đâu, chỉ cần hiểu ý nghĩa của nó thôi. Cái này thì nó giống như kiểu là quét DQ trước cái POI ấy, nó chỉ là một cái thuật ngữ khác thôi. Nếu mà mọi người nắm được cái bản chất rồi thì thuật ngữ nào cũng thế thôi, không nên quá quan tâm đến cái việc là thuật ngữ nó tên là cái gì và nó làm cái gì, được chưa? Thì nó chỉ là một cái hành động quét thanh khoản của các mức chính. Hành động quét thanh khoản ô quét thanh khoản, một cái hành động quét thanh khoản chính và sau đó phản ứng để đảo chiều, và sau đó có nghĩa là sau đó là cho chóc ấy, cho chóc. Đó. Thì sau khi mà có cái EFC như này rồi thì mình có thể là ờ, mua hoặc bán khi mà có EFC hình thành. Ui, cái chóc hôm trước là nói rồi đúng không? Nói rồi nhỉ? Nói rồi hay chưa nhỉ? Anh có ví dụ chưa nói cái sau á anh Cái có ví dụ chốc như nào. Chóc gì hả anh? Chóc mà gần tới PO3 hay là chóc chưa tới PO2 à? Thế ơi, tôi mua máy gì đâu? Ok. Ờ, cái ví dụ về cái gì nhỉ? Chóc fake anh hay là chóc gì? Ý là nói về cái việc nói về chóc chưa ấy. Chưa chưa thì phải. Chưa anh. Chưa có chóc à? À. Ok. Ờ, chưa có chóc à? Ok, thế thì tí nữa nói chóc thì nói hết cái EFC này đã. Thì đấy, đó là hành động quét thanh khoản và sau đó là nó cho mình cái dấu hiệu đảo chiều đi. Thì ví dụ như mình thấy là gì, mình thấy là ok giá nó đang tăng lên, nó đang tăng lên, xong rồi bắt đầu nó cho mình là một cái quét thanh khoản đi. Một cái quét thanh khoản đây, thì ở đây có thể là gì, một cái FVH chưa, rồi thì khi nó quét xong rồi bắt đầu là nó mới phi xuống, nó phá vỡ cấu trúc đi chẳng hạn. Thì cái này mình sẽ gọi đây nó là một cái pha EFC hoặc là một cái liquid. Thường thì mình sẽ bảo là liquid nhiều hơn, chứ thực ra là cái EFC nói để cho mọi người biết thôi, chứ không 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 nên quá là cần phải tìm hiểu xem EFC là cái gì. Đó thì nó là như vậy, nó là quét thanh khoản sau đó là lao xuống. Thì đây đây chính là một cái ví dụ về cái POI mạnh đấy. Một cái POI mạnh như nào là đó thì quét thanh khoản trước POI sau đó là sập phá vỡ cấu trúc. Đấy, thì đây sẽ là một cái mình sẽ gọi đây là EFC. Đấy. Thì bây giờ là tất cả những thứ liên quan đến liquid là mình đều quy nó về liquid hết, chứ không cần thiết là ở chỗ này là EFC hoặc chỗ này là FVG hay cái gì cả. Đấy, thì mình mà kiểu phức tạp như thế thì nó chỉ làm tối thêm cái phân tích của mình thôi, chứ nó không có cái gì dễ hơn đâu. Đó. Thì ví dụ như một cái mức chính, ví dụ như một cái mức chính đâu ta, ok, là đâu nhỉ, à, à, à. Ví dụ mình có một cái mức trước mức bắt đầu không tìm được rồi đấy.
Ok. À, đâu ta? Đây, nó giống như cái việc là mình có một cái khu vực liquid. Cái này thì nó không quét nhiều quá, nhưng mà lấy nó làm ví dụ thôi nhá. Đấy, đây là nó không quét nhiều quá đâu, nhưng mà lấy nó làm ví dụ đi cho nó. Đấy, đúng. Đấy thì ở đây mình có là gì? Ok, mức thấp này nó bị phá vỡ này. Giờ là sao? Cái mức swing này là nó cũng bị quét qua này. Đấy. Ok chưa? Đấy thì mình sẽ như nhiều người ấy, nhiều người thì họ sẽ ghi đây là EFC. Đấy, ý là lên EFC để quét đấy, nhưng mà mình cứ quy hết nó về liquid để cho nó đồng bộ đấy, chứ không cần phải quan tâm đến cái thuật ngữ EFC đó là cái gì. Đấy thì khi nó quét xong thì nó sẽ có một cái POI như này. Đấy thì mình sẽ dùng cái POI này để làm gì? Để sell. Đó, được chưa? Thế thì đấy là cái ví dụ về cái POI thôi, về cái EFC thôi. Đó. Còn nói về chóc thì đấy thì như ban đầu mình đã nói là gì, nếu mà muốn giá nó đảo chiều, hoặc là như cái video đầu tiên ấy, như cái hôm hôm đầu tiên live ấy, đó là khi mà cấu trúc nó muốn đảo chiều ở khung lớn thì khung nhỏ nó phải đảo trước, đúng không? Đấy thì ví dụ như đang tăng thì mình sẽ cần nó giảm. Ví dụ như ok, H4 H4 nó đang giảm và nó đang cho mình một cái POI ở đây, và giá nó đang tăng lên, ví dụ trong khung bé, trong khung M5 đi chẳng hạn. Đấy, M5 nó đang tăng lên. Ok, thì mình mà muốn nó giảm tiếp theo cái H4 này, theo cái khung lớn này thì sao? Mình phải đợi H5 nó đảo chiều, ở M5 nó đảo chiều, bằng cái việc là gì? Nó cho mình chóc chẳng hạn. Đấy thì chóc, đây chính là chóc. Đó. Thì chóc đó là dấu hiệu đầu tiên cho biết là xu hướng có thể đảo chiều. Ví dụ như nó đang tăng thì tự nhiên có một cái phát là ok, cái đáy cuối cùng của nó bị cái thằng đỉnh đấy xuyên xuống, tức là nó quét qua ấy, nó bị phá vỡ ấy. Đó. Thì đây có nhiều người sẽ gọi đây là bot lần một, thì ok cũng đúng thôi. Hoặc là chóc, ok cũng được. Thì chóc ấy thì có thể nó quét dâu qua là mình đã tính nó là chóc rồi, nhưng mà để mà chắc ăn hơn ấy, thì tốt nhất là mình sẽ cần một cái chóc nó đóng bằng thân nến, nó giống như bot ấy, thì nó sẽ tốt hơn. Vì bây giờ là thị trường nó khó lên rồi, nên là cứ cái gì mà nó cho mình cái tỷ lệ cao hơn ấy, thì mình sẽ sử dụng. Ý là mình sẽ kiểu là đợi chờ nhiều hơn, là được chưa? Đấy, còn tất nhiên là ai thích mạo hiểm thì cứ có dâu mà quét qua cái đáy thấp nhất này là ok, chóc rồi thì đi tìm những cái vùng đấy để mà sell thôi. Đó. Thì ý là một cái mình sẽ đợi một cái mức đáy, hoặc là một cái mức đỉnh cuối cùng bị phá vỡ. Đấy thì đấy sẽ là cái dấu hiệu đầu tiên của mình, là cho mình biết là đấy là một cái chóc. Và chóc ấy thì bắt buộc là giá nó phải chạm vào một cái POI ở khung lớn hơn, sau đó nó mới phá vỡ thì nó mới được tính là chóc. Còn khi mà nó không chạm vào POI ấy, thì nó chỉ là đơn thuần chỉ là một cái nhịp để xác nhận đỉnh hoặc là xác nhận đáy thôi, được chưa? Vì là trong cấu trúc của mình, đúng không? Trong cấu trúc của mình thì sao? Cấu trúc giảm, để mà một cái đáy được xác nhận thì nó cần phải quét cái mức cao gần nhất, đúng không? Ví dụ như đây, ok, bot này, nhưng mà vấn đề là gì? Mức cao gần nhất ở đây nó không quét, đúng không? Đến cái mức dưới này nó mới quét cơ, thì đến đây mới là cái đáy của mình cơ. Đấy thì nếu mà nó không có một cái POI nào ở trên khung lớn ấy, thì cái nhịp quét đấy, ví dụ như ok, nhiều người sẽ gọi đây là chóc, thì cái nhịp quét này ấy, nó chỉ là một cái nhịp quét để xác nhận đáy thôi, chứ không phải là để đảo chiều. Nhớ nha, chóc bắt buộc phải chạm vào một cái POI ở khung lớn hơn. Đâm ra là ok, nhiều người có thể là mọi người sử dụng những cái indie về SMC ấy, mọi người áp vào chạc ấy, thì ok, nó cứ đảo ngược là nó đã ghi ra chóc rồi. Nó cứ ví dụ như đang một cái trend giảm đây, ví dụ như nó đang giảm như này, xong rồi đùng cái
nó bay lên, nó bay lên như này là mọi người đã bảo ô chóc rồi, bay lên thôi, bay ở đây, bay thì sao, ok lên đấy, lên được mấy giá xong rồi sao, chết, được chưa, chết thẳng cẳng luôn, được chưa. Nếu mà ai đánh giống mình ấy, đây đánh theo cái hệ mà một là TB hay SL như mình ấy thì ok, phát này SL rồi, đúng không. Đấy, nên là cái việc là gì, mình cần phải dựa vào một cái POI lớn hơn để tham chiếu. Đánh M1 ok cũng được, nhưng mà ít nhất phải có một cái là M15 hoặc là M30 hoặc là H1 đó, được chưa. Chứ còn bây giờ mà đánh không ngày xong là về M1 để bắt đấy thì chắc M1 nó phải chết tầm 20 lần thì may ra bắt được. Hay đấy, vì là gì, trong chóc là có chóc giả nữa, chóc fake nữa đấy, chứ không phải là cứ chóc là mình sell đâu. Rồi chưa, thì cũng tương tự như cấu trúc, đó là gì, trước chóc mình cần nó có quét thanh khoản thì nó sẽ tốt hơn rất là nhiều. Trước chóc mình cần có quét thanh khoản, được chưa. Trước chóc ok, ví dụ như đang tăng, mình đang có mấy chân tăng, đang có một chân tăng như này, ok đấy, thì đến đây nó tạo ra cho mình là gì, có thể là một cấu trúc nhỏ hơn đi, còn bây giờ là nó mới chạm vào POI đấy. Rồi thì đây chính là cái thanh khoản của mình này, được chưa. Và đây là cái đáy cuối cùng này, thì đây sẽ là gì, ở cái chốc nhỏ của mình, chốc nhỏ nhá. Còn chốc chính của mình là gì, chốc chính của mình là cái đáy swing ấy. Ví dụ như đây là cái swing của mình, thì đây khi phá cái đáy dưới này thì đây mới là cái chốc chính cơ, đây mới là cái chốc lớn cơ, được chưa. Đó. Thì tất nhiên là có chốc nhỏ là mình đã set up được ở khung nhỏ rồi, nhưng mà đó mà chốc cả khung lớn nữa thì mình sẽ có một cái lý do khác. Có nghĩa là nó sẽ có hai cách để vào lệnh, nghĩa là sẽ có hai kiểu entry đối với cái kiểu như này. Nếu mà sập một phát thì ok, có một kiểu entry mà nó sập cái nhỏ thôi, nó chỉ chóc cái nhỏ thôi, còn cái lớn nó chưa chóc thì mình lại có một kiểu entry khác. Đấy thì nhiều người cứ hỏi là ok đây nó phá vỡ cấu trúc thì nó khác gì với bot mà tại sao lại gọi ra là chóc. Thì tất nhiên là chóc nó thể hiện cho cái việc là có thể xu hướng xét đảo chiều, bot thì nó thể hiện cho cái sự tiếp diễn nha, ok chưa. Bot thể hiện sự tiếp diễn của cấu trúc sự tiếp diễn của cấu trúc. Còn chóc thì đại diện cho cái sự là ok có thể đảo chiều. Đấy, ok hôm nay không thấy ông Lucas đâu nhỉ. Bot thể hiện sự tiếp diễn, còn chóc thể hiện sự đảo chiều, có nghĩa là cái đáy cuối cùng rồi cái đỉnh cuối cùng bị quét qua, bị phá vỡ, quét qua hoặc phá vỡ. Phá vỡ thì hay hơn là quét qua. Đó. Nên là tỷ lệ nó tăng lên chưa. 38 pip rồi, EAG 38 pip. Ý. Ok, vàng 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 cái này nó không quét, kể cái này nó quét cơ thì ok hơn. Ok, ai không gồng được thì BA đi, không nó lại âm ấy. Ok, Sợ gì anh, đi 0.01 sợ cái gì, thoải mái đi. khá đi. Đấy thì EG sáng nay nó đã chạy một phát rồi, sáng nay là đã díu xuống được khoảng 50 pip rồi, giờ đang lên để cho anh em sell lại đấy. Đấy, anh em sell đi, sáng cái này có đăng rồi mà, cái plan này có đăng rồi mà, còn khoảng 4 pip nữa là chạm. Nhưng mà anh ơi cho em hỏi, Ơi, ví dụ như mà nó đi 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 thẳng, nó lên mạnh một một mạch như thế kia, xong là nó lại giảm một chút, xong là nó lại sideways, xong lại giảm một chút, thì cái đoạn sideways đấy nó có coi là thanh khoản không, để mình risk ở chỗ đấy, hoặc là mình risk ở cái vùng extreme, đâu mình sell chính ở vùng extreme, còn đoạn anh vẽ kia là cái đoạn đấy nó là risk đúng không ạ?
Risk vì ở đây là nó đang sideways trong một cái biên đúng không, sideways trong một cái Vâng. tiền, rồi nó break ra ngoài, ý là nó quét thanh khoản này này, cái dấu này Vâng. là quét thanh khoản này thì ok, có thể là bắt risk ở đây một phát. Còn tất nhiên là trên này nó vẫn còn imbalance mà. Vâng, vì thế em thấy đằng đằng trước ấy nó lên lèo một lèo cái kia thì nó chả quét cái gì, cũng không có thanh khoản mà nó lại sập, thì nghi đoạn sideways đấy nó là thanh khoản. Thì cứ thử, vì cái vùng này nó cũng bé thì đáng bao nhiêu đâu, gọi cho 5 pip đi, 5 pip, vã một lót mất có 50 đô thôi. Đấy, ok rồi. Vàng thì vẫn thế, đập dìu mà cay thật. Biên hôm nay có bao nhiêu, chục giá rồi, ok. Dầu, dầu ai đổi cái này của mình khó chịu thế. Dầu đợi mãi không về này. Yêu. Dầu thì một giá dầu bằng 10 giá vàng, đánh dầu phiêu lắm. Dầu mà nó chạy thì một tối là anh em kiếm khoảng 450 giá bình thường, 400-500 Nhưng pip mà ấy. em không biết tính lót Thì khác gì vàng đâu, cứ x 10 vàng lên là được. Tiền thì bằng 10 vàng, quên, vàng thì bằng 10 tiền thì dầu bằng 10 vàng. nhé. Thế còn chỉ số em thấy chỉ số nhiều hơn thôi mà. Không, US 30 ít lắm, US 30 bằng với vàng hay sao ấy. Còn voi 5775 thì không biết, con đấy không đánh bao giờ, volatility ấy. Mấy cái đấy thì thế bọn Tây Long nó hay đánh mà mình không biết. Từng đây cặp đã xem còn không hết nữa là xem cái gì nữa. Em tưởng ấy cơ, em tưởng là chỉ số càng to thì tiền nó càng nhiều cơ. Không, tùy tùy theo từng sàn nó quyết định đòn bẩy bao nhiêu ấy. À, Ok, đấy thì gì nhỉ, ok quay lại về chóc. Đấy thì chóc là có chóc giết chóc rát nhá, ok, có chóc fake rồi có chóc real nhá. Đấy, có chóc phá một lần, có chóc phá 2 lần nhá. Thì sẽ có hai loại chóc. Một là nó không phá cấu trúc của con, ý là nó cái gì, nó không phá cấu trúc, ý là nó không phá cái swing ấy và nó quay lại luôn, ý là nó mới chỉ phá cái con thôi chứ cái lớn nó chưa phá. Đấy thì đây, ok, nó đang tăng lên như vậy. Cái này nó đang tăng lên rồi, thì đây mình coi đây là một cái swing đi, rồi cái này là cái nhỏ hơn, là cái cấu trúc con của mình đấy. Cấu trúc con của mình đấy, ok, đây là cái POI rồi, thì đây là cái chốc nhỏ, và dưới này mới là cái chốc lớn của mình cơ, cái chốc chính của mình cơ. Ví dụ như ở đây là chốc ở M1, còn cái này là chốc ở M15 chẳng hạn, vì mình đang xe ở M15 đi đúng không, thì mình cần chốc ở M15 mà, nhưng mà hiện tại là mình mới chỉ thấy là chốc ở M1 thôi. Đấy thì ở đây là mình sẽ xử lý như nào, sẽ có hai trường hợp. Một là gì, ok, nó xuống nó chỉ chốc cái nhỏ này thôi, xong rồi nó bật lên, thì tất nhiên là ok, mình có chốc nhỏ thì mình vẫn bắt ở đây M1 đúng không, mình vẫn bắt ở cái khu vực này M1. Thì ok, giá có thể là gì, ok, nó cũng vòng lên đấy, nó cũng vòng lên để nó xuống, nó chốc cái phần thứ hai đấy, thì theo cái quán tính của mình nha, thì ok, thì đây sẽ là cái vùng thứ hai của mình đúng không, thì mọi người là gì, sẽ đợi, nhiều người sẽ đợi để mà sell tại cái vùng này, để mà sell tại đây. Đấy, nhưng mà lưu ý cho cái việc cái chốc nhỏ nhá, lưu ý để cho cái việc chốc nhỏ này là gì, cái vùng mới này, vùng mà gây ra cái chốc chính này, thường nó sẽ rủi ro hơn là cái việc là ok, nó sẽ quay về cơ, quay lại cái chốc chính của nó rồi nó mới xuống, quay lại cái chốc đầu tiên ấy rồi nó mới xuống. Đâm ra là nếu mà ai mà sell tại cái vùng mới này mà SL chặt chặt một tí ấy, là có thể là sẽ bị SL xong rồi nó mới chạy. Đấy thì đây là cái lưu ý khi mà mọi người dùng một cái chốc nhỏ, được chưa, đây là cái lưu ý.
Ok, đây là cái lưu ý mà khi mà mình mới thấy một cái chốc nhỏ thôi, còn cái chốc chính mà mình đang nhìn thì chưa có. Kể cả như mọi người confirm ở H1 nhưng mà thấy M15 nó mới chốc thôi, còn H1 nó chưa chốc thì cũng nên lưu ý. Có nghĩa là nếu mà có NG ở đây thì ok, SL vẫn lên là SL ở cái vùng chốc đầu tiên, thì nó sẽ an toàn hơn, nó sẽ đỡ rủi ro hơn, được chưa? Hai là giá nó phi một mạch luôn, có nghĩa là nó xuống và nó chọc luôn một phát, một nhịp nó chọc luôn cả cấu trúc nhỏ lẫn cấu trúc lớn. Thì lúc đấy thì mình chỉ cần xem một phát thôi, thì mình chỉ cần là đợi giá nó quay về cái POI đầu tiên của mình thôi là bắt đầu là chạy rồi. Còn nếu mà nó bot tiếp đúng không, nó bot tiếp thì ok, mình sẽ sell tiếp tại cái POI mới này, chứ không cần phải đặt lên trên cái vùng cao hơn nữa, cái vùng đầu tiên nữa. Đấy, thì đấy là hai cái lưu ý giữa hai cái việc là chốc một phát với cả chốc một phát không không được. Được chưa? Chốc một cái ví dụ như không lớn thì thường là mình sẽ khá là ít gặp những cái trường hợp mà chốc một lần như thế, ý là nó xuống nó chốc luôn đấy. Ok, ví dụ như ở đây đi chẳng hạn. Ok, mình thấy là gì, nó xuống lần đầu nó không hề chốc, nó lại vọt lên, nó tận xuống quan rồi nó lại vọt xuống cũng chưa chốc, mà mãi đến lần thứ ba nó mới chốc cơ, được chưa? Đấy, nếu mà mình mà xem về khung bé hơn thì nó sẽ như thế nào. Ok, ví dụ như H1 M1, đấy M1 thì ok, đỉnh đây thì bắt đầu là gì, đến đây là mình đã có cái chốc nhỏ rồi, được chưa? Thì đâu là bay ra gây ra chốc nhỏ đây, trước bay thì cái sao có liquid, ok chưa, để lại imbalance rất là nhiều đúng không, thì đây sẽ là một vùng của mình. Ok, tất nhiên là mọi người lấy vùng cung cầu mà như này thì nó theo đúng nghĩa là nó sẽ là bóp ấy. Nó sẽ là bóp ấy. Còn lấy theo đúng theo cấu trúc ấy, đúng theo cái định nghĩa của cung cầu ấy là gì, lấy cây trắng này, đây là cây nến tăng cuối cùng, được chưa, giá mở cửa của cây nến tăng cuối cùng. Đó. Và một chạy như rùa. Ok. Đấy. Kể cả lấy cái cây nến cùng mà cũng chết. Đấy, ok. Rồi, thì nó sẽ như vậy. M15 thì nó một nhịp nó không chóc, mà đến nhịp mà ý là cả cái cây tổng ấy, ý là mình nhìn khung lớn ấy thì nó mới chóc cơ. Đấy, thì ví dụ bắt cây lớn thì mình bắt thế này thì rõ ràng là đã khớp rồi, có thể là dính rồi, nào có thể là dính rồi. Còn nếu mà mình bắt ở M1 thì sao, mid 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 và mid đúng không? Đấy, nên là cái việc mà mình bắt ở cái khung nào ấy, hoặc là nhìn cái chóc nó như thế nào ấy, nó cũng khá là quan trọng để cho mình có thể có một cái entry nó tốt được. Còn tất nhiên là cái kèo mid hay là cái kèo SL này đó là cái chuyện cơm bữa rồi, không thể tránh được 100% đâu. Đấy, nên là cứ càng tỷ lệ cao mà giữ được hàng ấy thì ok mình giữ, còn không thì thôi, chứ không phải là cứ mở chạc lên hay là mở điện thoại lên là bắt đầu là phải tìm vào lệnh, phải thế nọ thế kia đâu, vào thế làm gì cho nó mệt người và nó căng thẳng ra thêm thôi chứ được cái gì. Nên là ok, cứ đợi đợi khi nào mà nó một phát nó chóc luôn, một phát cắm mà nó chóc luôn thì dùng thì nó sẽ hay hơn. Eo, chắc không có ai bay ở đây đâu, 39 này nhìn sợ này thì ai dám bay. Eo, Em thấy mà nó chóc chóc trong một nhịp luôn ấy thì thường nó không hay phải đón đâu nhé. nhịp luôn. Một nhịp luôn nó không hay đón, em thấy nó chỉ lấp imbalance xong nó phi luôn.
Lớp imbalance thì phải xem là trong cái imbalance đấy nó có POI không, tìm trong cái bóp về không có bé. vẻ nó- Bóp về xem nó có cái không bé hơn hoặc là nó có một cái flip zone hay không. Imbalance thì những cái cách mà bắt kiểu 50-50 hoặc là refi nó về ấy, thì nó cũng hơi rủi ro. Nếu mà đợi được thì cứ đợi những cái vùng chính thôi, chứ còn bắt bắt sợ lắm, bắt những cái vùng như một lần này sợ lắm. Ví dụ như cái trường hợp dâu nó quét như này, ok, khi bóp về có khi mình còn không thấy POI cơ. Vấn đề là nó rất là rủi ro, nó không cho mình một cái niềm tin gì cả để mình sell được hay là mình buy được cả. Tốt nhất là cứ cứ né những cái vùng ấy ra. an toàn là siêu điện. Ví dụ như đây, ok, nhiều người sẽ bảo đây là một cái flip, nó cũng phản ứng nó bật lên đấy nhưng mà nó bật lên khá là yếu. Vì như mấy cái lần trước mà kèm ấy là gì, một cái SD flip hoặc một cái DF flip, đó là gì, ở nó phải cần nó chạm vào cái vùng cầu đấy rồi bật mạnh lên, xong là bật mạnh xuống để phá vỡ. Nhưng mà đây là nó chỉ lên một tí thôi, lên rất là nhỏ nhẹ xong rồi bắt đầu sập, chứ nó không không phải là phi một phát lên trên này xong là xuống. Đấy nên là nếu mà sell ở đây thì cũng không ăn thua, sell đây là cũng hẹo chứ không không bắt được. Còn những cái vùng dưới này thì không có gì rồi, nó thẳng tưng hai cây lên hai cây xuống thế này thì làm gì có ông nào có bản lĩnh mà nhảy vào đây để mà bắt cái dâu ở đâu. Sợ. Ờ, đâu ạ? Ố, đấy đây ví dụ như cái vùng này, đấy, bắt đi, bắt chết tươi luôn chứ bắt cái gì, đúng không? Còn cái vùng dưới này thì không phải rồi, vùng dưới thì nó mới là mái rưỡi cơ. Dưới thì đấy, nếu mà sell thì cũng hết lờ ở cái vùng này rồi. Còn bắt ở đây thì xuống được tí, 1910 này thì cũng xuống được tí thôi. 10 thì cũng có kèo ở trên trading view rồi ấy. Nhưng mà nó cũng xuống được tí thôi chứ nó không xuống ngay mà nó lại vọt lên lên đến tận 2009 rồi. Đấy, rồi đấy thì đấy là chóc. Đấy thì như ban đầu thì đấy chóc với bot nó là như thế đấy. Bot nó thể hiện cái sự tiếp tục của xu hướng, còn chóc thì nó thể hiện những sự đảo ngược. Thì trước đây thì ok, kể cả bây giờ cũng đấy, nó vẫn được tính dâu là chóc, nhưng mà để mà chắc cú hơn thì cứ đợi nó nóng một thân, đợi chóc nó nóng một thân thì nó sẽ hay hơn. Ok, rồi đến cái việc là vào lệnh với chóc thì nó cũng không khác gì với vào lệnh với cung cầu cả, hoặc là vào lệnh với POI cả. Đó là gì, ok, tìm cái vùng mà gây ra cái chóc đấy, tìm cái vùng mà có lực gây ra chóc ấy, xong là bắt. Được không? Ok, tìm vùng gây ra chóc, ví dụ như đấy, ví dụ như cái này, ok, đây, đấy. Thì ví dụ như đây là cái chóc của mình đúng không, thì mình sẽ đi tìm ở đâu là cái vùng mà gây ra chóc. Thì cái này có rất là nhiều vùng, thì mình sẽ ưu tiên những cái vùng có imbalance, có để lại imbalance, được chưa? Ví dụ như đây là một vùng này, được chưa? Rồi trên này nó vẫn còn imbalance này, thì đây sẽ là cái vùng thứ hai. Đây sẽ là vùng thứ hai, được chưa? Rồi đấy thì mình sẽ lấy như vậy, thì ở đây mình sẽ có là một cái entry tại cái vùng này, và hai nữa là mình có một cái entry thấp hơn ở vùng dưới này. Đó. Hoặc nếu mà mọi người sợ ok, thì có thể là nâng time frame lên, có thể là lên những cái khung khác, ví dụ như M3 hoặc là M5. Đấy, M5 chẳng hạn, được chưa? M5 thì đến cái đoạn trên này nó mới có imbalance cơ. Ok, thì sẽ lấy cái này thì nó chưa quét, nó không rõ cấu trúc đâu, thì cái lấy cây giảm này, cái lấy cây đen cuối này, lấy theo cung cầu. Khi mà nó khó có nhìn đấy thì sẽ lấy theo cung cầu, mà nó khi mà nó thể hiện rõ ấy, thì lấy theo cái POI từng đợt một. Ví dụ như nó đã full back thành công hay chưa, nếu mà chưa thì ok, quay về lấy cung cầu, mà full back rồi thì mình lấy cái vùng thôi. Ví dụ như cái cây này mà cái dâu của nó quét xuống cơ, quét qua cái dâu trước này, thì có nghĩa là ở đây là M5,
thì mình nhìn thấy nó quét dâu, nhưng mà trên H1 trên M1 đúng không, nó là quét thanh khoản của một cái cấu trúc nào đó rồi. Đấy thì lúc đấy thì cái vùng của mình nó chỉ còn lại thế này thôi. Đấy, nhưng mà trường hợp này là nó không quét, đâm ra là mình sẽ lên khung lớn và mình lấy lại cái vùng cầu ấy thôi. Đấy, và ok, giá nó đã chạm vào vùng cầu và nó bay lên. Đấy thì đấy là cái cách lựa chọn, tức là mình sẽ đi tìm những cái vùng POI mà gây ra chóc, sau đó là mình sẽ sử dụng những cái vùng đấy để làm cái lệnh vào của mình. Ok, xuống chạm vào POI này, bật lên tạo chóc này, ok chưa, thì tìm cái bay gây ra chóc đấy, xong là múc lên thôi. Đấy, ok, POI lớn này, POI gây ra chóc này, ok, đây là chóc này. Đấy, thì bắt đầu là múc. Đấy thì nó không khác gì vào lệnh với cung cầu hay là với những cái POI cả, y xì nhau, vì là nó cũng là một vùng mà mình vào lệnh theo vùng chứ mình không vào lệnh theo mức giá. Được chưa? Ví dụ như đánh theo PA là họ theo mức giá cơ, ví dụ như một vùng hỗ trợ kháng cự, ok, nhiều ông sẽ lấy đây là một cái gì, một cái chân giảm, ok, giá nó chạm chân giảm đúng không, đo cái vùng này là giá bao nhiêu. Đấy thì họ sell tại 45.49 hoặc là 45.50 hoặc là 45. Nhưng mà mình thì mình vào lệnh theo cái POI theo bay chứ không theo mức giá như này đó. Rồi đấy, thì vào lệnh với chóc nó là như vậy. Nếu mà mình có chóc rồi nó cho mình một cái ví dụ, không, cái chóc của mình nó có hai point. Nếu mà một vùng chóc mà nó có hai cái POI, một chóc mà có hai POI ok, ví dụ như nhiều trường hợp nó sẽ như thế này, ok, xuống này, lên này, xong bật lên tạo chóc này, thì có nhiều trường hợp, đây là trường hợp đặc biệt nha, thì ví dụ như đây là một cái chóc nó chóc lên thì mình sẽ có là một cái POI ở đây, đó là cái POI gây ra chóc. Hai nữa là gì, một cái POI tại cái vùng flip này, tại vùng flip này thì có thể là gì, giá nó sẽ phi xuống đây để nó bật lên, phi xuống. Cái này nó không có ở đây. Đấy, một là gì, nó chóc xong rồi nó quay về cái flip này nó bật lên. Hai là gì, nó phi về lại cái bay gây ra chóc này rồi nó bật lên cơ. Đấy thì đây sẽ là hai cái POI của mình. Thì để mà lựa chọn đấy thì mình sẽ quay về mình tìm imbalance, thằng nào có nhiều imbalance hơn thì dùng, nhiều IMB hơn thì lấy, được chưa, nhiều imbalance hơn thì lấy. Ví dụ như cái thằng flip này nó nhiều imbalance hơn thì mình sẽ ưu tiên cái thằng nhiều hơn, còn cái thằng dưới này nhưng mà nhiều hơn thì ok, ưu tiên cái thằng dưới. Còn nếu mà cả hai vùng đều không có imbalance thì ok, ưu tiên vùng dưới, về là ưu tiên cái vùng mà gây ra cái thằng này đó. Đấy thì đấy là cái việc là lựa chọn POI khi mà nó có nhiều POI. Nên là mới có cái trường hợp là tại sao lại không bắt ở cái bay chóc mà bắt ở tại cái flip. Đấy, nó như thế, nhưng mà thường thì mình ít bắt ở flip á, chỉ có ai mà đánh theo PA nhiều ấy thì họ mới bắt theo cái flip thôi, còn mình ít bắt theo flip lắm. Flip khó nhìn cực anh. Không bắt được thì mít kèo thôi chứ biết làm nào, biết sao giờ. Ghê, bắt thì sợ SL mà không bắt thì sợ nó đi mất, nên là cứ phải thoải mái ra, một ăn một thua, chơi thì phải chịu chứ làm sao mà thắng mãi được, để nhả ra chứ. Ok, thì mình chủ yếu cái chơi của mình ấy là chờ đợi. Ông nào mà không chờ đợi được thì ông ấy dễ bị SL, thế thôi. Đợi một cái chốc mạnh hoặc là đợi để xác nhận. Vấn đề là mình không phải dự đoán là nó sẽ về đâu nó bật lên, mà mình sẽ đi theo nó, mình sẽ nhìn nó thể hiện như thế nào thì mình sẽ bắt. Đấy, giao dịch với những gì mình nhìn thấy chứ không phải là những cái gì mà mình muốn thấy, thấy chưa?
những gì nhìn thấy được thì bắt đầu mới giao dịch, chứ không phải là cứ ngồi nghĩ là ok nó sẽ về cái vùng của mình nó bật lên. Đấy, không phải nghĩ chay, nó không phải là cái việc là ngồi ước, ngồi và nó sẽ về đây, nó sẽ lên kia chẳng hạn. Nó thể hiện cái gì thì mình sẽ đánh theo nó như thế. Rồi đấy là chóc, cách vào lệnh với chóc, rồi là lựa chọn cái bay nào. Ok, trong chóc thì mình có một cái gì nữa, chóc fake đúng không? Thì đôi khi mình có một cái POI khá là lớn, ví dụ như H4 nó rơi vào tầm 100 pip đối với GZ chẳng hạn, hoặc là đối với mấy con Z chẳng hạn, 100 pip đi, thì có thể là gì, mình sẽ bị rất là nhiều những cái phát chóc giả, những cái phát chóc fake. Thì có thể là gì, cái chóc fake đầu tiên có nghĩa là ok mình vẫn đợi theo sách giáo khoa, đó là gì, giá nó đi vào POI rồi, xong rồi nó cho mình chóc, đi vào POI xong rồi cho mình chóc, ok thì ok sell thôi. Nhưng mà vấn đề ở đây là gì, nó phi lên, nó SL cái chóc của mình, thì bây giờ mình phải đợi một cái chóc mới bằng cái việc là đợi cái đáy mới của nó này, đợi cái đáy mà nó vừa chóc ấy nó quét xuống. Đấy, thì khi có chóc mới rồi thì mình lại bắt đầu mình sell. Nếu mà nó lại giật lên nó SL nữa thì mình lại đợi tiếp, nếu mà mình muốn sell nhá, thì lại đợi tiếp cái đáy mới này bị phá. Còn không phá thì thôi, tất nhiên là không phá thì thôi rồi. Nhưng mà nó vẫn đang ở trong cái POI lớn này thì sao, mình vẫn sell được. Nó vẫn ở trong cái POI lớn thì mình vẫn đợi được, đúng không? Đấy thì có thể là gì, nó sẽ chóc giá cho mình khoảng 3-4 phát rồi sau đó nó mới chóc thật rồi nó mới xuống cơ. Thì đây là một dạng, miễn là giá nó vẫn nằm trong cái POI thì mình vẫn có thể là đợi cái chóc mới được. Còn mà nó mà xuyên qua rồi thì thôi, xuyên qua rồi thì mình lại quay về mình sử dụng liqui, với cái việc là nó SH một vùng liqui thì mình sẽ sử dụng cái cách đấy. Còn đây là đang câu chuyện về chóc thì mình chỉ nói về chóc thôi, chưa? Đó là cứ chóc mà nó bị fake thì mình sẽ đợi cái đáy mới của nó bị chóc lại thì mình mới bắt, còn không có thì thôi. Thì đấy là câu chuyện là gì, giao dịch với những gì mình thấy chứ không phải là những cái gì mình nghĩ. Rồi một dạng thứ hai của chóc fake nữa đó là chóc giả trước khi chạm vào POI. Ok, mình cũng có một cái POI đâu ta, chóc giả, ok đây mình có một cái POI, ví dụ ok M5 đi cho nó có rõ ràng hơn không. Không, ví dụ đây ok mình vẫn giữ cái POI ở M5 này nhá. Rồi quay về M1, đấy thì mình thấy ở đây là gì, ok ở đây ok đấy bắt đầu nó cho mình một mức thấp hơn đúng không. Rồi sau đấy mình thấy là gì, mình thấy thị trường nó bật lên nó tạo chóc, ok hí hửng bắt đầu là ok chóc rồi tao sẽ buy tại đây, ok có imbalance đúng không, quá đẹp chứ còn gì nữa. Không buy cười vào mặt đúng không. Rồi buy thì sao, ok bật lên được một tí bắt đầu là hí hửng xanh rồi có tiền rồi, cuối cùng là nó đâm một phát chết luôn. Thì đây chính là gì, chóc giả, chóc fake, chóc fake có nghĩa là gây ra chóc trước khi chạm vào POI. Nó sẽ dụ ông vào mua sớm được chưa, này có imbalance nhá, có inducement nhá, được chưa, có quét liqui nhá, đủ điều kiện chưa, quá là đẹp luôn. Nhưng mà vấn đề là gì, nó không chạm vào POI, đâm ra là bay lên thì sao, bay lên thì hẹo, bay lên thì chết, được chưa. Đấy thì đây là một cái kinh điển mà hay gặp nhất, đó là dụ những cái ông mà không chờ đợi được để vào buy sớm hoặc là sell sớm, thế là chết thôi, cụ lên đường, được chưa. Rồi khi nó về đến cái POI của mình thì sao, ok bây giờ nó mới bắt đầu là cho mình chóc đúng không. Rồi thì đây thì sao, mình có một cái POI nhỏ hơn ở đây, rồi ok chạy, rồi bắt đầu nó tăng nó không về, nó tăng nó không về đúng không, thì có thể ở đây sẽ là gì, một cái liqui. Còn không thì nếu mà ai mà muốn bắt tiếp ấy thì sao, đây nó bot rồi đúng không, mức thấp nhất là cái
layer 2 mới đúng không? Ok, thì đây sẽ là cái bay tiếp theo của mình. Đấy, thì cái nhịp test đầu tiên này sẽ là Indu này, còn là cái nhịp này cũng là Indu này đúng không? Đấy, nhưng mà giá là sao? Bật lên, nó lên chứ nó không về đoán mình. Đấy, thì cái việc mà nó chốc sớm như này để nó dụ mình vào bay sớm là chính là cái pha nó dụ mình vào ấy, để nó tạo thêm thanh khoản đấy. Đấy, nên là anh em cứ cố gắng đợi nó chạm vào POI, còn nếu mà nó gần POI mà nó thể hiện nó lừa thì thôi, tốt nhất là né đi. Mình bị mấy lần rồi, đợt trước có sell con GU hay sao ấy, là cũng thấy là ok, nó giật đấy, nó vả đấy, nó cho chóc đấy, bắt đầu là nhau vào sell, cuối cùng là sell với SL, đúng không? Nói thì nói thế nhưng mà đôi khi cái tâm trí nó không nghe theo mình, mồm bảo không nhưng mà tay nó cứ bấm vào lệnh thôi, kiểu thế, được chưa? Đấy, thì đây là gì, là cái cách để mọi người là biết được là đâu là chóc fake và đâu là chóc fake trong POI và chóc fake khi chưa chạm vào POI. Nó là như vậy, chưa? Ok, có gì cần thắc mắc trong cái đoạn chóc chóc này không? Giải thích như thế là đã rõ ràng chưa? Mình nói như thế là mọi người có thấy dễ hiểu không? Hiểu Ok, Được rồi em. đấy thì nó là như vậy. Rồi, nếu mà một cái vùng cung cầu nó bị xuyên qua thì sao? Ý là nó bị SH cái vùng cung cầu ấy. Ok, cái này thì cho nó hết đi. Ví dụ mình có một cái POI. Rồi, POI. Rồi, mình có một cái POI ở đây. Đó. Bắt đầu là giá nó vòng lên. Giá nó vòng lên, ok. Vòng lên rất bình thường nha. Chạm vào POI rất bình thường nha. Tạo xuống cho chóc rất đẹp nha. Ok chưa? Ok, tạo chóc rất đẹp nha. Nhưng mà sao mình sell ở đây? Tất nhiên là chóc đẹp rồi thì chả sell chứ không sell để dân làng nó cười vào mặt rồi. Đấy, nhưng mà vấn đề là gì? Nó không xuống mà nó phi lên qua cả cái POI lớn của mình luôn. Xong rồi bắt đầu nó rút dâu. Nó rút dâu về. Nó rút dâu về. Mình không nhắc đến nến nhá. Ý là nó giảm về đấy. Nhưng mà mình cứ nói rút dâu cho anh em dễ hiểu. Cho anh em dễ hiểu. Rút dâu về. Đấy thì nó đã vẫn đang là một chân giảm dài. Cái này là chân giảm dài này. Chân giảm dài thì tất nhiên là mình sell theo trend thôi đúng không? Thì bây giờ là mình muốn sell thì để mà chắc ăn ấy thì mình phải đợi cái đáy mới này bị chóc, giống như cái trường hợp chóc fake ở trong POI lúc nãy có nói đấy, thì mình phải đợi cái gì, đợi cái đáy mới này nó cho mình chóc thì bắt đầu là mình mới tìm cơ hội để sell lại, chứ không sell lại ngay cái lúc đấy. Thì ví dụ như đây là M15 thì ok, đợi cái đáy ở M15 ấy nó chóc thì nó sẽ ok hơn. Còn không ấy, nếu mà mọi người mà muốn risk ấy thì khi nó vừa quét cái POI này mà mình thấy nó giật về hoặc là mình bóp về không bé hơn, ví dụ đây là M15 POI ở H4 thì mình thấy M15 nó như thế này, xong bắt đầu nó rút dâu thì mình có thể là về M1 để mình xem mà nó có chóc không, chóc nhỏ không. Chóc nhỏ là bắt theo cái kiểu cái chóc lần đầu tiên ấy, cái lúc đầu tiên nói đấy, thì bắt theo cái kiểu đấy. Còn để mà chắc cú hơn ấy, thì đợi cái M15 ấy nó cho mình chóc thì bắt đầu là mình mới tìm những cái khu vực, ví dụ như mình đo Fibo ra, ok, thì có thể là gì ở 618 này nó có một cái, rồi là trên chỗ 0.79 này nó có một cái, hoặc là trên cái swing này nó có một cái đấy. Thì đây sẽ là những cái vùng mà mình sẽ múc xuống, có thể múc xuống khi mà giá nó bắt đầu nó vòng lên lại, được chưa? Đấy thì bây giờ thì mình sẽ có một cái entry mới đánh theo cái cấu trúc ban đầu như này. Đó, thì đây là cái cách mà khi mà một cái POI của mình nó bị SH đấy thì mình sẽ tóm lại, mình sẽ tóm lại nó. Đấy thì nó là như vậy, nó chỉ chóc, nó như thế đấy, nó rất là nhiều thứ đúng không, chứ không phải đơn thuần nó chỉ là một cái cấu trúc tăng mà dập xuống là mình là chóc đấy. Nên là nhiều người mới tiếp cận đến SMC nhá, họ chỉ xem được một cái hai cái video thôi, nói về OB, nói về chóc, xong bắt đầu là đã nhao vào đánh ngay rồi. Nhưng mà kết quả là sao? Kết quả thì đa số là sẽ hẹo,
Đấy. Còn họ mà kiểu các cụ phù hộ ấy, thì có thể là vẫn đang trong cái chuỗi chưa thua, còn khi mà vào chuỗi thua rồi thì nó kéo dài lắm. Đấy nên là nó là như thế. Nên là mọi người mà khi tìm hiểu một cái gì đấy thì tốt nhất là cứ tìm hiểu xong làm backtest để xem là cái đấy nó có hiệu quả với mình hay không, có hiệu quả với mình hay không nhá. Có phương pháp thì ok hợp với người này, nhưng mà có phương pháp thì không hợp với mình, nên là mình cứ thử chứ đừng thần thánh hóa một cái gì cả. Ok chưa? Đấy thì hôm nay như vậy thôi. Hôm nay thì ok, nói về chóc này, nói về sự đảo ngược xu hướng, rồi là một số dấu hiệu, rồi là premium discount, rồi là imbalance, đúng không? Thì tóm lại là cấu trúc mình đã đi qua là hết về cấu trúc rồi. Thì sang hôm sau thì mình sẽ tập trung về cái gì? Tập trung về cung cầu, tập trung về liquid, tập trung về POI, và cuối cùng là những cái entry model. Đấy. Thì chắc là sẽ kéo dài khoảng 5 đến 6 buổi nữa thì mới xong được. Được chưa? Dạ. Ok. Rồi giờ thì cũng tiếng rưỡi rồi. Anh em ra ngoài rồi là chém gió nhá. Dạ. Ok, tí nữa video nó lưu xong thì anh sẽ gửi sau nhé. Dạ, cảm ơn anh.